Vì vận nắp chai mạnh quá, tôi lỡ làm gãy tay ngay tại chỗ, phải vào viện luôn. Bạn cùng phòng trêu tôi là sinh viên mỏng manh dễ vỡ, còn chụp hình đăng mạng cho cả thế giới cười tôi nữa. Nhưng rồi tôi thấy một bình luận. Chủ thớt chạy đi là vừa. Mày bị trúng bùa người ta rồi. Không quá 3 ngày là sưng vụn rụng hết, biến thành tờ da người luôn. Bình luận này vừa lên, lập tức bị dân mạng cười nhạo túi bụi. Chỉ là đùa tí thôi, sao lại đi nguyền rủa người ta, ra người cái gì nổi. Bộ mày là phù thủy vùng cao à? Đọc tiểu thuyết mạng nhiều quá hả? Xăm xì đến phát bệnh luôn. Nhưng bên kia lại bình luận nghiêm túc. Tao thấy giữa trán mày tím tím, mắt thì đỏ hoe. Đây là dấu hiệu trúng độc đó. Cổ tay phải mày có một đường đỏ đúng không? Nhìn màu thì con bùa đó chắc được thả cách đây 4 ngày. Nếu không tìm cách lôi nó ra sớm, mày chết chắc luôn. Bạn cùng phòng Thẩm Nghi nghe xong cười bể bụng, liếc nhìn tay phải băng kín của tôi. Lê Nguyệt mày xem thằng này, nó hài hước ghê á. Tay mày quấn như bánh chưng vậy, làm sao mà thấy được gì chứ? ID của nó còn là vua bùa Miêu Cương nữa. Truyền nhân đời thứ 18 luôn. Sợ người ta không biết nó lừa đảo hay gì. Thẩm Nghi cười to muốn sập giường, còn tôi thì toát mồ hôi lạnh, vì cổ tay phải của tôi thật sự có một đường đỏ. Với người khác có thể chỉ là trùng hợp, nhưng tôi thì khác, vì tôi là nữ âm thiên. Từ nhỏ đã bị ma quỷ cuốn lấy. Chuyện kỳ lạ gặp phải nhiều không đếm xuể. Thế là lúc Thẩm Nghi đi vệ sinh, tôi nhắn tin riêng cho cái tài khoản đó, nhưng chờ đến nửa đêm vẫn không thấy trả lời. Lúc này bụng tôi đau quặn lên, đau đến mức mồ hôi túa ra như tắm. Điện thoại cũng reo lên đúng lúc. Tôi vội vàng nghe máy. Bên kia vang lên giọng máy lạnh tanh. Lê Nguyệt, giờ con bùa chắc phát tác rồi ha. Để tao đoán xem nó đang ở đâu. Đang hút máu trong mạch mày, hay đang gặm nhấm bao tử mày vậy? Nghe xong tôi lạnh hết cả người, nhưng vẫn cố tỏ ra bình tĩnh. Mày là ai? Bên kia không trả lời. Cúp máy cái rụp. Tôi vội gọi lại ngay. Mà hóa ra là số không có thật. Lâu quá. Ngày hôm sau tôi đi kiểm tra toàn thân, nhưng kết quả chỉ ghi bị gãy xương. Mọi thứ khác bình thường. Tôi chạy qua hỏi y tá về con bùa. Con bùa trong bụng tôi đâu? Y tá ngơ ngác. Bùa gì cơ? Có vấn đề tâm lý thì qua khoa thần kinh mà khám. Đừng đứng đây làm phiền bọn cô. Tôi ngẩn ra, không biết làm sao. Đột nhiên điện thoại nhận được tin nhắn. Là vua bùa Miêu Cương gửi tới. Gửi tao địa chỉ. Tôi vội gửi định vị ngay. Nhưng gửi xong thì hối hận liền. Sao lại dễ dãi vậy? Lỡ đưa địa chỉ cho người lạ rồi sao? Nó mà hại tôi thì chết chắc. Lúc đó chị họ Lê mộng thấy tôi. Lê Nghiệp mày chạy lung tung gì vậy? Sáng sớm thấy giường mày trống. Tụi tao lo gần chết. Tôi theo chị ấy về phòng bệnh. Thấy bố bạn trai ông bó hoa to đứng ở cửa. Ông đứng đợi sẵn. Ông lo lắng bước tới gần tôi. Tiểu Nguyệt, tay mày còn đau không? Tại tao hết, nếu không phải tao đòi về nhà. Mày đâu ra nông nỗi này? Sao mà trách bác được? Rõ ràng là tôi bất cẩn thôi. Nhưng ngay giây sau, tôi thấy có gì đó sai sai. Chuyện tôi bị thương chỉ nói với Thẩm Nghi. Sao bác lại biết được? Mà nhà bác ở ngoài tỉnh. Sao tới nhanh vậy được? Nghi tới đây tôi lùi lại một bước. Bác, sao bác về đột ngột vậy? Thì ở nhà chán quá, nên về sớm định làm mày bất ngờ. Ai ngờ vừa về đã nghe Thẩm Nghi nói mày bị thương. Nghe vậy tôi lườm Thẩm Nghi ngồi cạnh đó. Cái miệng rộng này. Thẩm Nghi vội đưa quả táo qua. Ăn nhiều chút cho khỏe. Nhưng vừa định cầm quả táo, bố bạn trai bất ngờ nắm chặt tay phải tôi. Tiểu Nguyệt, nghe nói tay mày có đường đỏ hả? Cho bọn tao xem chút đi. Bác nắm trúng chỗ đau của con rồi. Ôi xin lỗi nha. Là mày đau hả? Ráng chịu chút. Sẽ xong nhanh thôi. Miệng thì xin lỗi. Nhưng tay ổng lại bắt đầu tháo băng của tôi. Ổng càng lúc càng phấn khích. Đường đỏ, tao thấy đường đỏ rồi. Tôi cố giằng tay ra, nhưng lại bị Thẩm Nghi giữ chặt. Lẹ lên, lôi nó ra đi. Bố bạn trai cầm đường đỏ đó kéo mạnh ra ngoài. Tôi đau quá hét lên cứu với. Cứu tôi với. Đường đỏ từ từ bị rút ra. Mắt tôi cũng bắt đầu mờ đi. Ngay lúc sắp ngất xỉu, cửa phòng bệnh bị ai đó đạp tung.
Năm sao trấn ta, ánh sáng rực rỡ. Ma quỷ lui tan, mấy lá bùa vàng bay tới, đánh văng mấy người quanh tôi. Còn tôi thì ngã lăn ra sàn, rồi bất tỉnh luôn. Lúc tỉnh lại, tôi thấy một người lạ ngồi cạnh. Dậy rồi hả? Tao là Liễu Như Yên, vừa cứu mày một mạng đó. Nhìn mày cũng có duyên. Mấy lá bùa vừa rồi tính mày 18.000 nha. Quay thẻ hay tiền mặt đây? Tôi lắc đầu. Tôi không có nhiều tiền vậy đâu. Liễu Như Yên nghe xong ngẩn ra, rồi bật cười to. Đùa mày chút thôi. Sao mày tin thật vậy? Tôi nhìn quanh phòng bệnh, thấy chỉ có hai đứa tôi. Tôi không nhịn được hỏi. Họ đều là người thân nhất của tôi. Sao tự nhiên lại làm vậy với tôi? Con đường đỏ với bùa người trên tay tôi, rốt cuộc là sao vậy? Liễu Như Yên chỉ tay về rèm đàn đó trói sẵn kia kìa. Rèm tự động kéo ra. Ba người bị trói chặt, đang hoảng loạn nhìn tụi tôi. Hồi nãy họ bị ma nhập. Dù ta cho uống nước trừ tà rồi, nhưng để chắc ăn, cứ trói tạm đã. Còn cái đường đỏ đó là con bùa phục cổ chưa hoàn chỉnh. Thứ đó bổ béo cho ma quỷ lắm, nhưng con mẹ chưa thành hình. Nếu đường đỏ bị rút ra, mày chết chắc luôn. Nghe vậy tôi nhìn cổ tay mình. May quá, đường đỏ còn đó. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng Liễu Như Yên lại bảo, bùa người này có hạn 7 ngày. Nhưng sau vụ vừa rồi, mày chỉ còn 8 tiếng nữa thôi. Nếu trước sáng không tìm ra kẻ thả bùa, mày sẽ thối rữa tới mức chỉ còn xương với da. Tôi hoảng quá quỳ xuống xin. Đại sư cứu tôi với, tôi chưa muốn chết đâu. Cứu mày thì cũng được, nhưng tao không làm chuyện lỗ vốn đâu. Tôi lập tức móc điện thoại ra. Thẻ tôi còn 5.000. Chuyển hết cho mày luôn. Nếu không đủ, tôi gọi về nhà xin thêm ngay. Nhưng Liễu Như Yên không thèm để ý, chỉ tay về đám người bị trói. Nhìn mày là nữ âm thiên hiếm có, tao cho mày 6 tiếng. Cơ mà không tìm ra kẻ thả bùa, không chỉ mạng mày tiêu, da mày cũng thuộc về tao. 3 người còn lại cũng phải chôn cùng mày. Nghe câu này xong, bố bạn trai lập tức chửi to, con điên này. Mày nói nhảm gì vậy? Tao thấy cả vụ này là mày bày ra đúng không? Chẳng phải nhắm vào tiền nhà họ Lê sao? Đến cái trò vớ vẩn này cũng lôi ra được. Ông chưa nói hết câu, đã bị Liễu Như Yên bịt miệng lại. Tôi thì hơi do dự. Đại sư, dù sao cũng là 3 mạng người. Sao tôi dám mạng họ ra đánh cược với chị chứ? Liễu Như Yên nghe xong cười khẩy. Mày vẫn chưa hiểu à? Kẻ thả bùa trong 3 người này. Tôi sững sờ ngay tức khắc. Làm sao mà được chứ? Họ sao lại đi hại tôi được? Tôi còn định nói thêm, nhưng Liễu Như Yên đã đứng dậy bỏ đi. Nếu mày không tin, thì cứ coi như tao chưa từng tới. Liễu Như Yên đi rồi. Tôi tháo dây trói cho bố bạn trai và mấy người kia. Bố bạn trai bực bội ra mặt. Lê Nguyệt, con nhỏ vừa nãy là sao vậy hả? Đừng nói với tao là mày thông đồng với nó nha. Tôi nghe mà tức điên lên. Bác nói vậy là ý gì? Mấy người vây quanh kéo đường đỏ của con cũng là giả vờ hả? Bố bạn trai bị tôi hỏi cứng họng. Nửa ngày chẳng nói được gì. Chị họ Lê Mộng vội chạy ra hòa giải. Hôm nay chuyện kỳ quá, lắm đơ ra mơ thật. Mọi người căng thẳng chút cũng bình thường thôi. Khuya rồi đó, nghỉ ở đây luôn đi. Ở lại với Tiểu Nguyệt luôn, chắc tại mệt thật. Tôi ngủ quên lúc nào không hay. Nhưng đến nửa đêm, tôi lại bị đau bụng đánh thức. Lúc này thấy bố bạn trai đang sờ tóc tôi. Sao tìm không ra vậy trời? Tôi căng thẳng liền. Ông làm gì vậy không biết? Chưa kịp nghĩ thêm, Thẩm Nghi hét lên. Bác, nửa đêm bác làm gì vậy hả? Đừng ồn, đánh thức Lê Nguyệt thì phiền, khó giải thích lắm. Thẩm Nghi bỗng cười khúc khích. Bác muốn con bùa hả? Bố bạn trai im lặng coi như đồng ý. Thẩm Nghi ghé sát tai ổng. Đợi qua tối nay, bác muốn thì cứ lấy. Chừng 10 phút sau, họ cuối cùng cũng rời khỏi giường tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng chuông điện thoại lại reo. May mà không làm họ tỉnh. Tôi cầm điện thoại chạy vào vệ sinh, rồi mới bấm nghe. Tiếng điện tử quen thuộc vang lên. Thời gian của mày chỉ còn 3 tiếng. Chắc bị dại nhiều quá rồi. Giờ tôi lại bình tĩnh lại.
Mày đừng có giả thân giả quỷ nữa. Dù sao chết thì cũng chết thôi. Tao chẳng sợ đâu. Mày chỉ cần dùng vệ tinh lần theo là tra ra IP của mày ngay. Nếu tối nay tao xui xẻo bỏ mạng thật, then mày cũng đừng hòng thoát. Bên kia im lặng một lúc lâu, rồi bất ngờ cười. Mày thú vị thật đấy. Nhưng chỉ dựa vào mấy câu nói này, không đủ để kết tội tao đâu. Lê Nguyệt, có sức đấu khẩu với tao ở đây. Chi bằng lo xem mày sống nổi qua đêm nay không. Tôi cắt ngang luôn. Mày rốt cuộc là ai? Nhìn ra sau đi. Tôi nghe xong ngẩn ra. Theo phản xạ quay lại. Đứng sau lưng tôi lại là chị họ Lê Mộng.